Xuất Ai-Cập ký chương 6. Đức Chúa Trời lại hứa giải cứu dân Israel. Đức Giê-hô-va phán cùng Môi-se rằng: Bây giờ, ngươi hãy xem những điều ta sẽ hành Pharaon, vì nhờ tay quyền năng ép buộc, vua đó sẽ tha và đuổi dân Israel ra khỏi xứ mình. Đức Chúa Trời lại phán cùng Môi-se rằng: Ta là Đức Giê-hô-va, ta đã hiện ra cùng Abraham, cùng Isaac và cùng Gia-cốp, tỏ mình là Đức Chúa Trời toàn năng. Song về danh ta là Giê-hô-va thì ta chưa hề tỏ cho họ biết. Ta cũng có lập giao ước cùng họ để ban xứ Ca-na-an cho, là xứ họ đã kiều ngụ như khách ngoại bang. Ta cũng có nghe lời than thở của dân Israel bị người Ê-díp-tô bắt làm tôi mọi, bèn nhớ lại sự giao ước của ta. Vậy nên, ngươi hãy nói cùng dân Israel rằng: Ta là Đức Giê-hô-va, sẽ rút các ngươi khỏi gánh nặng mà người Ê-díp-tô đã gán cho, cùng giải thoát khỏi vòng tôi mọi. Ta sẽ giơ thẳng tay ra, dùng sự đón phạt nặng mà chuộc các ngươi. Ta sẽ nhận các ngươi làm dân ta, và ta sẽ làm Đức Chúa Trời của các ngươi. Các ngươi sẽ biết ta là Giê-hô-va, Đức Chúa Trời của các ngươi, đã rút các ngươi khỏi gánh nặng của người Ê-díp-tô. Ta sẽ dắt các ngươi vào xứ ta đã thề ban cho Abraham, cho Isaac, cho Gia-cốp, mà cho các ngươi xứ đó làm cơ nghiệp. Ta là Đức Giê-hô-va. Môi-se nói lại như vậy cho dân Israel, nhưng vì bị sầu não về việc làm tôi mọi nặng nề, nên chẳng nghe Môi-se chút nào. Đức Giê-hô-va bèn phán cùng Môi-se rằng: Hãy đi tâu cùng Pharaon, vua xứ Ai-cập, phải cho dân Israel ra khỏi xứ mình. Nhưng Môi-se thưa cùng Đức Giê-hô-va rằng: Này, tôi là một kẻ vụng miệng, dân Israel chẳng có nghe lời tôi. Pharaon há sẽ khứng nghe lời tôi sao? Đức Giê-hô-va lại phán cùng Môi-se và A-rôn, bèn truyền cho hai người phải đi đến dân Israel và Pharaon, vua xứ Ai-cập, đặng đem dân đó ra khỏi xứ Ai-cập. Gia phổ của Ru-bên. Đây là các trưởng tộc của những họ hàng dân Israel. Các con trai của Ru-bên, tức là trưởng nam Israel, là Hê-nóc, Pha-lu, Hét-rôn và Cạc-mi. Đó là những họ hàng của Ru-bên. Gia phổ của Si-mê-ôn. Các con trai của Si-mê-ôn là Dê-mu-ên, Gia-min, Ô-hát, Gia-kin, Sô-ha và Sao-lơ, là con của vợ xứ Ca-na-an. Đó là họ hàng của Si-mê-ôn. Gia phổ của Lê-vi là tổ tiên của Môi-se và A-rôn. Đây là tên các con trai của Lê-vi tùy theo dòng dõi của họ: Gẹt-sôn, Kê-hát và Mê-ra-ri. Lê-vi hưởng thọ được 137 tuổi. Các con trai của Gẹt-sôn tùy theo họ hàng mình: Líp-ni và Si-mê-y. Các con trai của Kê-hát là Am-ram, Dít-sê-ha, Hép-rôn và U-si-ên. Kê-hát hưởng thọ được 133 tuổi. Các con trai của Mê-ra-ri là Mách-li và Mu-si. Đó là các họ hàng của Lê-vi tùy theo dòng dõi của họ. Và Am-ram lấy Giô-bê-kết là cô mình làm vợ. Nàng sanh cho người A-rôn và Môi-se. Am-ram hưởng thọ được 137 tuổi. Các con trai của Dít-sê-ha là Cô-rê, Nê-phết và Siết-ri. Các con trai của U-si-ên là Mi-sa-ên, Ên-sa-phan và Sít-ri. A-rôn cưới Ê-li-sê-ba, con gái của A-mi-na-đáp, em của Na-ha-sôn. Nàng sanh cho người Na-đáp, A-bi-hu, Ê-lê-a-sa và Y-tha-ma. Các con trai của Cô-rê là Ác-si, Ên-ca-na và A-bi-a-sáp. Đó là các họ hàng của dân Cô-rê. Ê-lê-a-sa, con trai của A-rôn, cưới con gái của Phu-ti-ên làm vợ. Nàng sanh Phi-nê-a cho người. Đó là các trưởng tộc của nhà tổ phụ người Lê-vi tùy theo họ hàng mình vậy. Ấy, A-rôn và Môi-se này, tức là người mà Đức Giê-hô-va đã phán dặn rằng: Hãy tùy theo cơ đội đem dân Israel ra khỏi xứ Ai-cập. Ấy là hai người tâu cùng Pharaon, vua xứ Ai-cập, đặng đem dân Israel ra khỏi xứ đó. Ấy là Môi-se và A-rôn này. Vậy, trong ngày Đức Giê-hô-va phán cùng Môi-se
tại xứ Ai-cập, thì Ngài có truyền rằng: Ta là Đức Giê-hô-va, hãy tâu lại cùng Pharaon, vua xứ Ai-cập, hết thảy mọi lời ta sẽ phán cùng ngươi. Môi-se bèn thưa rằng: Này, tôi là người vụng miệng, Pharaon há sẽ nghe tôi? Xuất Ai-cập ký chương 7. Đức Chúa Trời lại phán biểu Môi-se đi ý kiến Pharaon. Đức Giê-hô-va phán cùng Môi-se rằng: Hãy xem, ta lập ngươi như là Đức Chúa Trời cho Pharaon, còn A-rôn anh ngươi sẽ làm kẻ tiên tri của ngươi. Hãy nói lại mọi lời ta sẽ truyền dạy ngươi, rồi A-rôn anh ngươi sẽ tâu cùng Pharaon, đặng người thả dân Israel ra khỏi xứ mình. Ta sẽ làm cho Pharaon cứng lòng và thêm nhiều dấu lạ phép kỳ của ta trong xứ Ai-cập. Nhưng Pharaon sẽ chẳng nghe các ngươi đâu. Ta sẽ tra tay vào đất Ai-cập, dùng những sự đón phạt nặng nề, đặng rút khỏi xứ đó các quân đội ta là dân Israel. Khi nào ta tra tay vào xứ Ai-cập mà rút dân Israel ra khỏi giữa vòng người Ai-cập, thì họ sẽ biết ta là Đức Giê-hô-va. Môi-se và A-rôn bèn làm y như lời Đức Giê-hô-va đã phán dặn. Vả, khi hai người tâu cùng Pharaon, thì Môi-se tuổi được 80, còn A-rôn 83. Các thuật sĩ bắt chước phép lạ của Môi-se. Đức Giê-hô-va phán cùng Môi-se và A-rôn rằng: Khi nào Pharaon truyền cho các ngươi, hãy làm phép lạ đi, thì ngươi sẽ nói cùng A-rôn rằng: Hãy lấy cây gậy của anh, liệng trước mặt Pharaon, gậy sẽ hóa thành một con rắn. Vậy, Môi-se và A-rôn đến cùng Pharaon và làm như lời Đức Giê-hô-va đã phán dặn. A-rôn liệng cây gậy mình trước mặt Pharaon và quần thần, gậy liền hóa thành một con rắn. Còn Pharaon bèn đòi các bác sĩ và thầy phù chú là những thuật sĩ Ai-cập, phần họ cũng cậy phép phù chú mình mà làm giống y như vậy. Mỗi người liệng gậy mình liền hóa thành rắn, nhưng gậy của A-rôn nuốt các gậy của họ. Thế mà lòng Pharaon vẫn cứng cỏi, chẳng nghe Môi-se và A-rôn, y như lời Đức Giê-hô-va đã phán. Tai vạ thứ nhất, nước sông bị hôi thối. Đức Giê-hô-va phán cùng Môi-se rằng: Pharaon đã rắn lòng, từ chối không để cho dân sự đi. Sớm mai, Pharaon sẽ ngự ra bờ sông. Ngươi hãy ra mắt người và cầm theo tay cây gậy đã biến ra con rắn đó. Ngươi hãy tâu rằng: Giê-hô-va là Đức Chúa Trời của dân Hê-bơ-rơ, sai tôi đến gần bệ hạ, đặng tâu rằng: Hãy tha cho dân ta đi, để chúng nó hầu việc ta trong đồng vắng, mà đến bây giờ ngươi không nghe ta chút nào. Đức Giê-hô-va có phán như vậy, vì việc này ngươi sẽ biết ta là Đức Giê-hô-va. Này, ta lấy gậy trong tay ta mà đập nước ở dưới sông, nước sẽ trở nên huyết. Cá dưới sông sẽ chết, và sông sẽ hôi thối đi. Người Ai-cập uống nước sông lấy làm ghê gớm. Đoạn, Đức Giê-hô-va phán cùng Môi-se rằng: Hãy truyền cho A-rôn rằng: Cầm lấy cây gậy anh, giơ tay lên trên nước xứ Ai-cập, trên rạch, sông, bào và khắp mọi nơi có nước trong xứ, hầu cho nước hóa thành huyết cả xứ Ai-cập, và trong những bình chứa nước bằng gỗ, bằng đá đều sẽ có huyết hết thảy. Vậy, Môi-se và A-rôn bèn làm y như lời Đức Giê-hô-va đã dặn mình. Trước mặt Pharaon và quần thần, A-rôn giơ gậy lên, đập nước sông, hết thảy nước sông bèn hóa thành huyết. Cá dưới sông chết, nước sông hôi thối, người Ai-cập không thể uống được. Vậy, huyết lan khắp cả xứ Ai-cập. Song các thuật sĩ cậy phù chú mình cũng làm được như vậy. Lòng Pharaon cứng cỏi, không nghe Môi-se và A-rôn chút nào, y như lời Đức Giê-hô-va đã phán. Pharaon xây đi về đền mình, lòng chẳng để về mấy điều đó chút nào. Vả, vì hết thảy người Ai-cập uống nước sông chẳng được, nên đào xung quanh sông tìm nước mà uống. Sau khi Đức Giê-hô-va đập xong thì được. Xuất Ai-cập ký chương 8. Tai vạ thứ nhì, loài ếch nhái. Đoạn, Đức Giê-hô-va phán cùng Môi-se rằng: Hãy đi ra mắt Pharaon,
và tâu cùng người rằng, Đức Giê-hô-va có phán như vậy, hãy tha cho dân ta đi, để chúng nó hầu việc ta. Nếu ngươi không tha cho đi, này, ta sẽ giáng tai nạn ếch nhái khắp bờ cõi ngươi. Sông sẽ sanh đông đúc ếch nhái, bò lên vào cung điện, phòng ngủ và trên giường ngươi, vào nhà đầy tớ và dân sự ngươi, trong lò bếp, cùng nơi nhồi bột làm bánh của ngươi. Ếch nhái sẽ bò lên mình ngươi, lên mình dân sự và mọi đầy tớ ngươi. Vậy, Đức Giê-hô-va phán cùng Môi-se rằng, hãy truyền cho A-rôn rằng, hãy cầm gậy, giơ tay ra trên rạch, trên sông và trên bào, khiến ếch nhái tràn lên xứ Ê-díp-tô. A-rôn giơ tay mình trên các sông rạch xứ Ê-díp-tô, ếch nhái bò lên lan khắp xứ. Các thuộc sĩ cũng cậy phù chú mình làm y như vậy, đặng khiến ếch nhái bò lên xứ Ê-díp-tô. Pharaon bèn đòi Môi-se và A-rôn mà phán rằng, hãy cầu nguyện Đức Giê-hô-va để Ngài khiến ếch nhái cách xa ta và dân sự ta, thì ta sẽ tha dân Hê-bơ-rơ đi tế Đức Giê-hô-va. Môi-se bèn tâu cùng Pharaon rằng, xin hãy định, chừng nào tôi phải vì bệ hạ, đầy tớ cùng dân sự bệ hạ mà cầu khẩn Đức Giê-hô-va để trừ ếch nhái lìa khỏi bệ hạ và cung điện chỉ còn dưới sông mà thôi. Vua đáp rằng, đến ngày mai, Môi-se rằng sẽ làm y theo lời, hầu cho bệ hạ biết rằng chẳng có ai giống như Giê-hô-va là Đức Chúa Trời chúng tôi. Vậy, ếch nhái sẽ lìa xa bệ hạ, cung điện, tôi tớ cùng dân sự của bệ hạ, chỉ còn lại dưới sông mà thôi. Môi-se và A-rôn bèn lui ra khỏi Pharaon. Môi-se kêu cầu Đức Giê-hô-va về việc ếch nhái mà Ngài đã khiến đến cho Pharaon. Đức Giê-hô-va làm y theo lời Môi-se, ếch nhái trong nhà, trong làng, ngoài đồng đều chết hết. Người ta dồn ếch nhái lại tự đóng và cả xứ hôi thối lắm. Nhưng Pharaon thấy được khỏi nạn, bèn rắn lòng, chẳng nghe Môi-se và A-rôn chút nào, y như lời Đức Giê-hô-va đã phán. Tai vạ thứ ba, muỗi. Đức Giê-hô-va phán cùng Môi-se rằng, hãy truyền cho A-rôn rằng, hãy giơ gậy anh ra, đập bụi trên đất, bụi sẽ hóa muỗi khắp cả xứ Ê-díp-tô. Hai người làm y như vậy. A-rôn cầm gậy, giơ tay ra, đập bụi trên đất, bụi liền hóa thành muỗi, bu người và súc vật, hết thảy bụi đều hóa thành muỗi trong xứ Ê-díp-tô. Các thuộc sĩ cũng muốn cậy phù chú mình làm như vậy để hóa sanh muỗi, nhưng làm chẳng đặng. Vậy, muỗi bu người và súc vật. Các thuộc sĩ bèn tâu cùng Pharaon rằng, ấy là ngón tay của Đức Chúa Trời. Nhưng Pharaon cứng lòng, chẳng nghe Môi-se và A-rôn chút nào, y như lời Đức Giê-hô-va đã phán. Tai vạ thứ tư, ruồi mòng. Kể đó, Đức Giê-hô-va phán cùng Môi-se rằng, này, Pharaon sẽ ngự ra mé sông, ngươi hãy dậy sớm, đi ra mắt người mà tâu rằng, Đức Giê-hô-va có phán như vậy, hãy tha cho dân ta đi, để chúng nó hầu việc ta. Vì nếu ngươi không cho đi, này, ta sẽ sai ruồi mòng bu nơi ngươi, quần thần, dân sự và cung điện ngươi. Nhà của người Ê-díp-tô đều sẽ bị ruồi mòng bu đầy và khắp trên đất nữa. Nhưng ngày đó, ta sẽ phân biệt xứ Gô-sen ra, là nơi dân ta ở, không có ruồi mòng, hầu cho ngươi biết rằng ta, Giê-hô-va, có ở giữa xứ. Ta sẽ phân biệt dân ta cùng dân ngươi. Đến mai, dấu lạ này tất sẽ có. Đức Giê-hô-va bèn làm y như lời. Vậy, trong cung điện Pharaon, nhà cửa của quần thần người cùng cả xứ Ê-díp-tô đều có ruồi mòng vô số. Đất bị ruồi mòng hủy hoại. Pharaon đã hứa cho dân sự đi, rồi lại cứng lòng. Pharaon bèn đòi Môi-se và A-rôn mà phán rằng, hãy đi dâng tế lễ cho Đức Chúa Trời các ngươi trong xứ. Nhưng Môi-se tâu rằng, làm như vậy chẳng tiện, vì các của lễ mà chúng tôi sẽ tế Giê-hô-va Đức Chúa Trời chúng tôi là một điều gớm ghê cho người Ê-díp-tô. Nếu chúng tôi dâng của lễ gớm ghê trước mặt người Ê-díp-tô, họ há chẳng liệng đá chúng tôi sao? Chúng tôi sẽ đi trong đồng vắng chừng 3 ngày đường, dâng tế lễ cho Giê-hô-va Đức Chúa Trời chúng tôi,
y như lời Ngài sẽ chỉ bảo. Pharaoh bèn phán rằng, ta sẽ tha các ngươi đi dâng tế lễ cho Giê-hô-va Đức Chúa Trời các ngươi ở nơi đồng vắng, nhưng đừng đi xa hơn, hãy cầu nguyện cho ta với. Môi-se tâu rằng, này, tôi sẽ lui ra khỏi bệ hạ, cầu nguyện Đức Giê-hô-va cho. Ngày mai, ruồi mòng sẽ lìa xa Pharaoh, quần thần và dân sự người. Nhưng xin Pharaoh chớ cứ gạt chúng tôi mà không tha dân sự đi dâng tế lễ cho Đức Giê-hô-va. Môi-se bèn lui ra khỏi Pharaoh và cầu nguyện Đức Giê-hô-va. Ngài làm y như lời Môi-se, ruồi mòng lìa xa Pharaoh, quần thần và dân sự người, không còn lại một con nào. Nhưng lần này Pharaoh lại cứng lòng nữa, không cho dân. Xuất Ê-díp-tô ký chương 9. Tai vạ thứ 5, súc vật bị chịch lệ. Đức Giê-hô-va bèn phán cùng Môi-se rằng, hãy đi ra mắt Pharaoh mà tâu rằng, Giê-hô-va là Đức Chúa Trời của dân Hê-bơ-rơ có phán như vậy, hãy tha dân ta đi, đặng chúng nó hầu việc ta. Vì nếu ngươi từ chối, không tha đi, còn cầm lại nữa, này, tay của Đức Giê-hô-va sẽ tra vào các súc vật của ngươi ngoài đồng, vào ngựa, lừa, lạc đà, bò và chiên, sẽ có dịch lệ rất lớn. Đức Giê-hô-va sẽ phân biệt súc vật của dân Israel cùng súc vật của người Ê-díp-tô, sẽ chẳng có một con nào của dân Israel bị chết. Đức Giê-hô-va định kỳ mà rằng, đến mai Đức Giê-hô-va sẽ làm sự đó tại trong xứ. Vừa đến mai, Đức Giê-hô-va làm sự đó, hết thảy súc vật của người Ê-díp-tô đều chết, nhưng của dân Israel chẳng chết một con nào. Pharaoh sai người đi xét, thấy chẳng có một con súc vật nào của dân Israel chết hết. Nhưng Pharaoh rắn lòng, chẳng cho dân sự đi. Tai vạ thứ 6, ghẹ chóc. Đức Giê-hô-va bèn phán cùng Môi-se và A-rôn rằng, hãy hốt tro trong lò, đầy tay các ngươi. Rồi tại trước mặt Pharaoh, Môi-se sẽ vải tro đó lên trời. Tro sẽ hóa thành bụi khắp cả xứ Ê-díp-tô và sanh nhiều ghẹ chóc, cương mũ trên mình người và súc vật trong khắp cả xứ Ê-díp-tô. Vậy, hai người hốt tro trong lò, đứng trước mặt Pharaoh. Rồi Môi-se vải tro lên trời, thì sanh ra ghẹ chóc, cương mũ trên mình người ta và súc vật. Các thuật sĩ đứng trước mặt Môi-se không được, vì cớ ghẹ chóc đã sanh trên mình các thuật sĩ như trên mình của hết thảy người Ê-díp-tô. Đức Giê-hô-va làm cho Pharaoh cứng lòng, không nghe Môi-se và A-rôn chút nào, y như lời Đức Giê-hô-va đã phán cùng Môi-se. Tai vạ thứ 7, mưa đá. Đoạn, Đức Giê-hô-va phán cùng Môi-se rằng, ngươi hãy thức dậy sớm, ra mắt Pharaoh mà tâu rằng, Giê-hô-va là Đức Chúa Trời của dân Hê-bơ-rơ có phán như vậy, hãy tha dân ta đi, để chúng nó hầu việc ta. Vì lần này ta sẽ giáng các tai nạn cho lòng ngươi, quần thần và dân sự ngươi, hầu cho ngươi biết rằng khắp thế gian chẳng có ai bằng ta. Nếu bây giờ ta đã giơ tay ra hành hại ngươi bệnh dịch, thì ngươi cùng dân ngươi đều đã bị diệt khỏi mặt đất rồi. Nhưng vì cớ này ta để ngươi còn sống, là cho ngươi thấy quyền năng của ta, hầu cho danh ta đồn khắp cả thiên hạ. Nếu ngươi còn cản trở, không để cho dân ta đi, thì mai, tại giờ này, ta sẽ làm một đám mưa đá lớn, đến đổi tại xứ Ê-díp-tô, từ khi khai sáng cho đến ngày nay, chẳng có đám mưa nào giống như vậy. Thế thì, bây giờ, hãy sai đem lục súc và mọi vật thuộc về ngươi ở ngoài đồng vào, cho khỏi hiểm nghèo. Mưa đá sẽ rớt trên mọi người, và vật đương ở ngoài đồng không vào nhà, thì sẽ chết hết. Những kẻ trong quần thần Pharaoh có lòng kính sợ lời Đức Giê-hô-va, lật đật rút đầy tớ và súc vật mình về nhà. Còn kẻ nào chẳng chú ý về lời Đức Giê-hô-va thì để đầy tớ và súc vật mình ở ngoài đồng. Đức Giê-hô-va bèn phán cùng Môi-se rằng, hãy giơ tay ngươi lên trời, làm mưa đá rớt xuống trên cả xứ Ê-díp-tô, trên mình người, súc vật và khắp rau cỏ ngoài đồng. Môi-se bèn giơ gậy mình lên trời, Đức Giê-hô-va làm cho sấm động, mưa đá sa, lửa chạy trên mặt đất. Vậy, Đức Giê-hô-va khiến mưa đá sa trên xứ Ê-díp-tô. Và có mưa đá sa xuống và lửa cháy rất mạnh pha lộn với
Đến đổi từ khi xứ Ai-Cập lập quốc đến giờ chẳng có giống như vậy. Thế thì trong cả xứ Ai-Cập, mưa đá làm hại mọi vật ở ngoài đồng, nào người ta, nào súc vật, nào rau cỏ, và làm gãy cây cối nữa. Chỉ đất Gô-sen là nơi dân Israel ở, chẳng có mưa đá mà thôi. Pharaoh hạ mình xuống, rồi lại cứng lòng. Pharaoh bèn truyền đòi Môi-se và A-rôn mà phán rằng: lần này trẫm đã phạm tội, Đức Giê-hô-va là công bình, trẫm cùng dân sự trẫm là kẻ phạm tội. Hãy cầu nguyện Đức Giê-hô-va hầu cho tan sấm sét và mưa đá, rồi trẫm sẽ tha các ngươi đi, không đợi lâu nữa đâu. Môi-se bèn đáp rằng: vừa khi tôi ra khỏi thành, tôi sẽ giơ tay lên Đức Giê-hô-va, sấm sét sẽ lặng, mưa đá sẽ tan, hầu cho bệ hạ biết rằng trái đất thuộc về Đức Giê-hô-va. Nhưng tôi biết rằng bệ hạ và quần thần chưa kính sợ Giê-hô-va Đức Chúa Trời. Và trong lúc đó, lúa mạch trổ bông, cây gai có hoa, nên lúa mạch và gai bị dập nát. Còn lúa mì và tiểu mạch trổ muộn nên không bị dập. Vậy, Môi-se lui khỏi Pharaoh, đi ra thành, giơ tay lên Đức Giê-hô-va, sấm sét và mưa đá tạnh, mưa bèn ngớt hột trên mặt đất. Khi Pharaoh thấy mưa đá và sấm sét đã tạnh rồi, người và quần thần lại rắn lòng cứ phạm tội nữa. Vậy, Pharaoh cứng lòng, không tha dân Israel đi, y như lời Đức Giê-hô-va đã cậy Môi-se. Xuất Ai-cập ký chương 10. Pharaoh bị tai vạ nữa, khứng thả dân Israel đi, rồi lại nuốt lời. Đức Giê-hô-va phán cùng Môi-se rằng: hãy đi đến Pharaoh, vì ta đã làm rắn lòng người và lòng quần thần, để làm cho các dấu lạ của ta tỏ ra giữa họ, hầu cho ngươi thuộc cùng con và cháu mình những công việc to tát ta đã làm trên dân Ai-cập, các dấu lạ ta đã làm giữa vòng họ, đặng các ngươi biết rằng ta là Đức Giê-hô-va. Môi-se và A-rôn bèn đi đến Pharaoh mà tâu rằng: Giê-hô-va là Đức Chúa Trời dân Hê-bơ-rơ có phán như vậy: ngươi không chịu hạ mình trước mặt ta cho đến chừng nào? Hãy tha dân ta đi, để chúng nó hầu việc ta. Nếu từ chối, không cho dân ta đi, này, ngày mai ta sẽ sai cào cào đến địa phận ngươi. Nó sẽ phủ rộp trên mặt đất, người ta chẳng còn thấy đất nữa. Nó sẽ cắn xả những vật chi còn lại, tức vật nào trận mưa đá còn chừa lại. Nó cũng cắn xả những cây mọc ngoài đồng ruộng các ngươi. Vào đầy cung điện ngươi, dinh thất của quần thần ngươi và nhà cửa của người Ai-cập. Ấy là một điều tổ phụ ngươi, đến đổi thủy tổ ngươi cũng chẳng bao giờ thấy, từ khi họ đã có trên mặt đất cho đến ngày nay. Đoạn Môi-se xây mặt, lui ra khỏi Pharaoh. Quần thần Pharaoh tâu rằng: đến chừng nào người này mới thôi gài bẫy ta? Hãy tha dân ấy đi, để chúng nó hầu việc Giê-hô-va Đức Chúa Trời chúng nó. Bệ hạ há chưa biết rằng nước Ai-cập đã bị nguy vong sao? Họ bèn truyền đòi Môi-se và A-rôn trở lại cùng Pharaoh. Người nói rằng: hãy đi hầu việc Giê-hô-va Đức Chúa Trời các ngươi đi. Hết thảy những ai là người phải đi. Môi-se tâu rằng: chúng tôi đi, sẽ đem nam, phụ, lão, ấu và chiên bò theo, vì về phần chúng tôi, ấy là một lễ của Đức Giê-hô-va. Pharaoh bèn nói rằng: cầu xin Đức Giê-hô-va ở cùng các ngươi. Hồ dễ ta cho các ngươi cùng con cái đều đi sao? Không, quả thật không cho đâu, vì các ngươi có mùa ác. Không được vậy đâu, chỉ các ngươi là đàn ông phải đi hầu việc Đức Giê-hô-va, vì là điều các ngươi đã xin. Đoạn họ bèn đuổi Môi-se và A-rôn khỏi trước mặt Pharaoh. Tai vạ thứ 8, cào cào. Đức Giê-hô-va bèn phán cùng Môi-se rằng: hãy giơ tay ngươi ra trên xứ Ai-cập, đặng khiến cào cào tràn lên xứ đó, cắn xả rau cỏ và mọi vật chi trên đất mưa đá còn chừa lại. Vậy Môi-se bèn giơ gậy mình ra trên xứ Ai-cập, thì Đức Giê-hô-va dẫn ngọn gió đông thổi trên xứ suốt ngày và đêm đó. Qua sáng mai, gió đông đã dẫn cào cào đến. Cào cào tràn lên khắp cả xứ Ai-cập và sa xuống trong địa hạt xứ ấy nhiều vô số. Trước kia chẳng bao giờ có bằng số đó, sau này cũng chẳng hề sẽ có bằng như vậy.
cào cào bao phủ khắp mặt đất của cả xứ, và xứ thành ra tối tăm, cắn xả các rau cỏ ngoài đồng cùng trái cây mà mưa đá còn chừa lại. Trong khắp xứ Ai-Cập chẳng còn chút xanh tươi chi cho cây cối hay là cho rau cỏ ở ngoài đồng ruộng nữa. Pharaoh vội đòi Môi-se và A-rôn đến mà phán rằng: Trẫm đã phạm tội cùng Giê-hô-va Đức Chúa Trời các ngươi và cùng các ngươi nữa. Nhưng bây giờ xin xá tội cho trẫm lần này, và hãy cầu giùm Giê-hô-va Đức Chúa Trời các ngươi, hầu cho ít nữa Ngài khiến xa trẫm cái vạ chết này. Môi-se bèn lui ra khỏi Pharaoh và khẩn nguyện Đức Giê-hô-va. Đức Giê-hô-va dẫn ngọn gió Tây đến rất mạnh, đem cào cào đi đuổi xuống biển Đỏ. Khắp địa hạt Ai-Cập chẳng còn một con cào cào nào. Nhưng Đức Giê-hô-va làm cho Pharaoh cứng lòng, người chẳng tha dân Israel đi. Tai vạ thứ 9, sự tối tăm. Pharaoh từ chối lần chót. Đức Giê-hô-va bèn phán cùng Môi-se rằng: Hãy giơ tay ngươi lên trời, hầu cho trên xứ Ai-Cập có sự tối tăm, dày đến nỗi người ta rờ đụng đến được. Vậy Môi-se giơ tay mình lên trời, bèn có sự tối tăm rất dày trong 3 ngày tại xứ Ai-Cập. Trong 3 ngày đó, người ta không thấy nhau được, không ai nhóm khỏi chỗ mình được. Nhưng trong chốn dân Israel ở thì có ánh sáng cho họ. Pharaoh bèn đòi Môi-se mà phán rằng: Hãy đi hầu việc Đức Giê-hô-va, con trẻ các ngươi đi theo nữa, chỉ bầy chiên và bò ở lại thôi. Nhưng Môi-se tâu rằng: Kính bệ hạ, hãy cấp cho chúng tôi các con sinh và vật chi dùng làm của lễ thiêu để dâng cho Giê-hô-va Đức Chúa Trời chúng tôi. Các bầy lục súc sẽ theo chúng tôi nữa, không còn để lại một móng chân nào, vì chúng tôi sẽ dùng mấy con thú đó mà hầu việc Giê-hô-va Đức Chúa Trời chúng tôi. Chúng tôi biết vật chi dùng để thờ phượng Đức Giê-hô-va chỉ khi nào đến nơi đó. Nhưng Đức Giê-hô-va làm cho Pharaoh cứng lòng, nên người không khứng cho dân Israel đi. Pharaoh nói rằng: Hãy lui ra khỏi ta cho rảnh, khá giữ mình đừng thấy mặt ta nữa, vì ngày nào ngươi thấy mặt ta thì sẽ chết. Môi-se bèn nói rằng: Bệ hạ nói phải lắm, tôi chẳng hề thấy mặt bệ hạ nữa.